để đó có cán để trên này. Đây là ngoài cánh đồng thì được rồi, đi ra có quay cánh được cảnh cắt lúa và ngã củ cải. Hôm nay cũng con đường này đi ra sẽ đi quay sang bắt chuột. Đây dưới gốc cây này thì ta cũng có quay bằng nhỏ củ cải mọi người. Đây là rất là mát mọi người, dưới gốc cây. À, cánh đồng này của hổm như sao cũng có quay một clip để đăng lên đó mà. Thì hiện tại giờ thì nông dân đã xới để chuẩn bị cho mùa đông xuân. Mọi người cùng Lisa đi theo đào chuột luôn mọi người. Ra cầu khỉ. Đi ra ruộng lần đó mệt đó là mệt. Cầu khỉ nha, cầu khỉ rất là nhiều luôn. Người ta sẽ qua cầu khỉ nha mọi người. À, nghe quá. À, thì sông nước miền Tây thì rất là nhiều cầu khỉ nha mọi người. Nói chung thì cầu nông thôn thì cũng ít rồi. Thì cầu cũng có nhưng mà thì rất là lâu rồi. Mọi người cùng đi theo luôn nha. Đã tìm thấy đối tượng. Phía trước nha mọi người. Thì anh em chuẩn bị đào. Chú lên tôi lại tôi lại. Ít. Thôi cô bắp cho tao thấy nữa tí. Đây là bí đao nha. Bí đao rồi. Nói một cô ngồi ăn nhỏ cỏ cho thằng bí nha mà. Lấy. À. Lại cái thôi. Ừ. Lại nhé, hơi cỏ nó này đó. Thôi, đi, thôi, ở đây. Sáng ăn gì chưa ra? Sáng ăn gì chưa? Điện mày sáng là mày ngủ. Ừ. Sáng rồi quán uống ăn mì uống phê đó rồi điện cho mày. Phần đi thì hơi đắt chút mọi người thông cảm.
bí số lai ra trái nè. Bí đâu ra trái. Chị bột mò thấy tí mai. Chị nào gớt con đền cho. Chứ thì đặt cho liền. Bây giờ chưa có một hang nào luôn đó mọi người. Đi muốn le lưỡi luôn. Hôm nay con Vũ đi chắc xui đó. Gian nan này nản luôn. Hiện tại giờ chuột thì nó dầu lên bờ kinh rồi chứ không còn dưới ruộng nữa. Có luôn. Xa kia ngoài mà lộ tỉnh lộ 8 nhưng mà đường An Dương Vương về mới xiên. Như cái này chưa có hang nào chắc hết pin quá, chắc tầm ngưng déo cái. Rồi phía xa xa kia thì mới cài. Trước rộng bự lắm nha mọi người, tuột cũng vậy, bây giờ mô lên cao vậy nè. Quá rồi. Đi không khéo là lọt xuống sông luôn á. Hết chuột luôn. Cái điện thoại giữ trong túi có cái nào rớt mày? Điện thoại trong túi đâu có cái nào rớt không? Chỗ nào bị hên xi tới chỗ nào bị hên cháp. Má cầu này ghê, cầu kia nữa trời.